Bạn đã bao giờ cảm thấy ngột ngạt vì một sự giúp đỡ? Trong các mối quan hệ xã hội, có một sợi xích ràng buộc vô hình mang tên ơn nghĩa. Người ta dùng nó để gắn kết, nhưng cũng dùng nó để trói buộc lẫn nhau. Khi bạn nhận một ân tình, xã hội dạy rằng bạn đã mắc nợ. Nhưng hãy thử dừng lại một nhịp, gạt bỏ những lớp vỏ đạo lý sáo rỗng và quan sát sự thật. Chúng ta có thực sự đang mắc nợ ai đó không? Hay đó chỉ là một ảo giác, một bản hợp đồng ngầm mà chúng ta tự huyễn hoặc để thao túng lẫn nhau? Đầu tiên, hãy nhìn thẳng vào bản chất sinh học của sự giúp đỡ. Khi một người chìa tay ra giúp bạn, ngay tại khoảnh khắc đó, hệ thần kinh của họ đã tự động tiết ra các hormone hạnh phúc như dopamine, oxytocin, serotonin. Họ thấy mình là người tốt, cái tôi của họ được vuốt ve, lương tâm họ được thanh thản. Sự thật là hành động cho đi đã tự thanh toán thù lao cho chính nó ngay lập tức. Người cho đã nhận đủ phần thưởng. Thế nhưng, điều vô lý bắt đầu xảy ra. Ơn nghĩa bị biến thành một hợp đồng tín dụng tồi tệ nhất thế gian. Người cho áp đặt một khoản vay lên vai người nhận, nhưng lại không hề nói rõ lãi suất, kỳ hạn hay cách hoàn trả. Để rồi nhiều năm sau, khi người nhận không đáp ứng được một đòi hỏi nào đó, họ lập tức bị dán nhãn là kẻ vô ơn. Làm sao bạn có thể mang nợ từ một giao dịch mà mình chưa bao giờ đặt bút ký? Lý trí của đám đông thường mắc phải một lỗi ngụy biện kinh điển, nhập nhằng giữa quà tặng và khoản vay. Nếu sự giúp đỡ là tự nguyện, là một món quà, thì khi rời khỏi tay người cho, quyền sở hữu đã hoàn toàn thuộc về người nhận. Giao dịch kết thúc. Còn nếu nó đòi hỏi sự sòng phẳng và hoàn trả, thì đó là một khoản vay có điều kiện. Đã là vay mượn thì sòng phẳng, không có gì cao thượng để mà suy tôn. Chữ ơn thường được dùng làm công cụ để đánh tráo khái niệm và thao túng cảm xúc. Hãy lấy một ví dụ. Một người họ hàng từng giúp bạn xin việc cách đây 10 năm. Hôm nay, người đó yêu cầu bạn làm ngơ trước một hành vi sai trái của họ. Nếu bạn từ chối, bạn là kẻ ăn cháo đá bát. Logic thực tế chỉ ra rằng một hành động tử tế ở quá khứ không bao giờ là tiền đề hợp lý để biện minh cho những đòi hỏi vô lý, vi phạm nguyên tắc ở hiện tại. Nếu lùi lại xa hơn nữa để quan sát sự vận hành của vũ trụ, toàn bộ tòa lâu đài ân oán sẽ lập tức sụp đổ. Khoa học và triết lý sâu thẳm đều đồng tình rằng vạn vật luôn sinh lên và diệt đi trong từng phần ngàn giây, gọi là các sát na. Tế bào thay mới, suy nghĩ sinh diệt liên tục. Người đã trao đi sự giúp đỡ ngày hôm qua và người nhận lấy sự giúp đỡ ngày hôm qua, thực chất đã không còn nữa. Ở thời điểm hiện tại, những kẻ đang cay cú đi đòi nợ hay những người đang oằn mình chịu nợ chỉ là những tâm thức mới đang vay mượn lại một đoạn ký ức ảo ảnh để tự trói buộc chính mình. Sự tương tác trong đời sống chỉ giống như sự truyền dẫn của sóng âm qua không khí. Hạt không khí này va chạm hạt không khí kia để truyền năng lượng đi, rồi quay về trạng thái cân bằng. Hạt này không hề nợ hạt kia, tất cả đều là nhân duyên. Hai nhân bình đẳng tương tác với nhau. Năng lượng cứ thế chảy tới. Người nhận được sự giúp đỡ lại tiếp tục tạo ra giá trị cho một nơi khác. Cội nguồn của ơn nợ là tư tưởng về cái tôi, cái ta, là sự bám chấp vào ảo tưởng về một cái tôi sở hữu. Tôi là chủ nhân của sự giúp đỡ này. Nhưng có thật sự là như vậy không? Đập vỡ ảo tưởng về ơn nghĩa không phải là lời bào chữa cho sự vô cảm, lạnh lùng. Ngược lại, nó là một cuộc đại phẫu thuật để cắt bỏ những khối u dính mắc. Khi ta nhận ra không ai có thể nợ ai, sự tự do tuyệt đối mới xuất hiện. Và chỉ khi đó, những hành động tử tế trao cho nhau mới khôi phục lại được bản chất nguyên thủy nhất của nó. Thuần khiết, không áp lực, không tính toán. Vậy ngày mai khi bạn quyết định giúp đỡ một ai đó, bạn muốn làm vì sự thong dong và niềm vui của bản thân, hay chỉ đang muốn đeo thêm một sợi xích vàng cho cái tôi của mình?